các bạn, trong video hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn một loại slime, đó là Slamber. Nguyên liệu làm Slamber thì bao gồm đất sét, keo dán giấy, dung dịch làm đông, một cái thìa và một cái bát. Chúng mình cùng bắt tay vào làm Slamber nhé. Đầu tiên thì chúng mình sẽ cho keo dán giấy vào các bạn nhé. Tiếp theo chúng mình sẽ cho dung dịch làm đông vào các bạn nhé. Các bạn đổ từ từ thôi nhé. Và dùng thìa khuấy đều. Cho thêm một chút nữa. Chúng ta sẽ khuấy cho đến khi dung dịch nó sền sệt lại và kết dính. Chúng ta sẽ cho cái lên vào các bạn nhé. Các bạn tùy chọn màu các bạn thích nhé. Với mình thì mình sẽ chọn màu hồng. Mình đã hoàn thành làm Slamber rồi đấy các bạn nhé. Và bây giờ chúng mình cùng thử chơi nhé.
video của mình đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình nhé. Đừng quên bấm đăng ký và chia sẻ với bạn bè. Hẹn gặp lại các bạn trong video sau. Bye bye.